Xin kính chào quý vị đến với chương trình Đời sống quanh ta Life Around Us with Billy Lê. Kính thưa quý vị cùng Billy trên chương trình kỳ trước đã gặp luật sư Minh và ông John là một người Public Insurance Adjuster đến với chúng ta. Thì ngày hôm nay Billy mời lại hai vị khách đó để mà chia sẻ cho chúng ta biết về những cái luật lệ của năm 2024 và cũng như là Public Insurance Adjuster là gì. Đến đây Billy xin gửi lời chào đến luật sư Minh và hello John. Hi guys, how are you guys doing? Hi. Thank you for having us again. Hi anh Billy, cảm ơn anh đã mời mình tới chương trình lần nữa. Sẽ chúc mọi người năm mới vui khỏe và tràn đầy sức sống. Kính thưa quý vị nhớ không, khi mà chúng ta được mời John lên đó, thì John có chia sẻ đến quý vị biết là John đã gần gũi với cộng đồng Việt Nam chúng ta 25 năm rồi. You are close to the Vietnamese community for 25 years now, and because you have a Vietnamese wife, can you tell the audience what is your Vietnamese favorite dish? Ông có thể thích những cái món ăn gì mà ông thích nhất? I'm glad you asked me. It is, there's a few of them. There's one of spring rolls and the summer rolls, and I also, there's a called beef. What's it called? Bambi? Bánh ướt cuốn. Bánh ướt cuốn is like a white roll, right? Yes. Okay. I enjoy, I love the one thing that I could say less that I enjoy is probably the chicken feet or the pork blood we'll go with. We could take those on the side. Anh John nói là anh thích ăn rất là những cái món ăn Việt Nam, ngoại trừ chân gà và cũng như là cái huyết máu, tự nhiên cái I'm blanking out, cái huyết heo luôn, tự nhiên cái quên hết cái từ ngữ luôn. Còn Minh thì sao? What is your favorite dish, Minh? Minh thích nhất là chắc cơm tấm. Cơm tấm, broken rice. Okay. Broken rice. And do you know what your wife's favorite dish is? Oh my God, my wife loves everything. I would imagine more. She likes more of the Vietnamese salads, the ones with the onions and the chicken and the rice on the side. She loves those. So having a Vietnamese wife, so I am assuming you're a Vietnamese kid immersed within the two cultures. Can you tell me any Vietnamese you've learned from the Vietnamese community? I think. You know what? This is such an embarrassing thing to say. I have a tough time with that, with the languages. I'm originally from Europe. Oh, okay. But when they speak the language, I kind of just space out and go, okay, we're gonna just enjoy. Let me ask you, what part of Europe? Well, part of it. I was born in Bulgaria, Sofia. Bulgaria. My mom's Greek and my dad's Bulgarian. Kính thưa quý vị, Billy vừa hỏi là cái tiểu sử của ông, cái hoàn cảnh sinh ra của ông như thế nào, thì là người châu Âu và cũng như là có một người vợ Việt Nam, thì ông cố gắng nuôi các con của mình với hai nền văn hóa châu Âu và cũng như là Việt Nam. Còn Minh, what about your family? Minh có dạy con của mình lớn lên nói tiếng Việt hay không? Thì thật sự mình có hai người con gái. Cũng còn nhỏ, là đứa nhỏ thì hôm nay chắc 5 tuổi, còn đứa lớn khoảng chừng 7 tuổi rưỡi. Cũng dạy tiếng Việt, đứa lớn, hai đứa nhỏ đều nói tiếng Việt với lại bà nội, tức là mẹ của mình. Nhưng mà tiếng Anh thì tụi nó có thể chắc nó rành hơn rồi. So with Lunar New Year coming up, are you prepared to say anything to your kids or looking forward to something for Lunar New Year? I'm always a big component of health and happiness. The most important things is our health and our families and happiness that follow that. Everything else will come together and just enjoy it. How do you spend your Lunar New Year? What we usually do is either my wife or my mother-in-law would cook some big meals, and we would, just sit around a round table and talk stories and laugh and enjoy ourselves. Còn Minh, do you do anything in Lunar New Year? What is your tradition? Mỗi lần Tết thì mình hay múa lân, tại vì mình có một cái đội múa lân. Line dance, okay. Yeah, múa lân ở chùa hoặc là múa lân những cái cơ sở doanh nghiệp, múa lân ở trường học. Yeah. Interesting. Now coming back to 2024, chúng ta biết là năm 2024 có rất là nhiều luật lệ, và Billy biết được rằng I noticed that in the state of California we have a lot of speeding camera, có nghĩa là có mấy camera chụp hình lại nếu mà chúng ta chạy nhanh, đúng không luật sư Minh? Dạ, thì hồi xưa mình có những cái camera chụp hình mà mình vượt đèn đỏ. Bây giờ mình có cái bắt đầu quay trở lại rồi, những cái camera chụp hình chạy quá tốc độ, thì họ có thể gắn cái gọi là cái sensor, cái bộ phận cảm ứng, nếu mà xe chạy quá nhanh là bắt đầu ta sẽ chụp hình mình. Thì cái này nó trong gọi là cái vòng gọi là thử nghiệm trong vòng 6 tháng, gọi là testing thôi. Thì nhưng mà chưa tới quận Cam, nhưng mà đã ở dưới Long Beach như là LA rồi. Dạ, dù quận Cam mình chưa có, nhưng mà nếu mọi người nào ở dưới Long Beach hoặc là LA thì mình nên cẩn thận.
John, have you seen any of those speeding camera around in LA or anything like that where you work? I have not seen any, but my luck, I'm going to run to 2-3 of them for sure this year. So, well, hope not. Hope not. I pray not. But speaking of LA, can you tell the audience where you are located? Yes, we are located. Our office is in Diamond Bar. We have an office in Diamond Bar, but we usually go to you and visit right away the client to make sure that everything's taken care of with the accident, whatever the claim is, and whatever we need to take care of. But we are located in Diamond Bar. Diamond Bar, but can you serve? One of the question is, are you able to serve people from other state as well, or is it just local Orange County or LA County? We are able to service any state that is allowed a public adjuster that's recognized. And I would probably say 90% of the states now are allowed to have public adjusters. The toughest tests are California and Florida. But once we are tested and we're passed and we have a practice, pretty much it's easy to get into other states and kind of retrofit our licenses to be able to practice in those states. Can you tell the audience one more time about what is a public insurance adjuster is, and maybe Luật sư Min can translate that? A public public adjuster is somebody, if you have a fire or a flood in your home, we will represent you as the client against the insurance company to be able to facilitate from A to Z your claim and make sure you're made whole. When I say you make whole is meaning along with every single thing that you need to be compensated for, you'll be compensated. I'll give you a great example. I do have one client right now that we started the claim at $50,000 that the insurance company was willing to give them. Well, we just settled them out for $235,000. And it's important to know that we love the insurance companies. We're not against them, but also we know that the insurance companies aren't for a business, for an ROI, return on investment. And if they could cut some corners or make sure that, oh no, you could repair it or patch it, well, that's not the case in a policy. It's very important to have that to be part of it. Dạ, mọi người, Minh Tâm xin được xin phép thông dịch lại anh John. Thì anh ta nói là cái công ty của anh ta chuyên bảo vệ những cái chủ nhà hoặc là chủ thương mại trong cái trường hợp cháy hoặc là lũ lụt. Nếu mà mọi người có sự cố xảy ra, cháy hoặc lũ lụt xảy ra thì mọi người liên lạc với anh ta ngay lập tức. Thì anh ta nói là có thể làm mặc dù văn phòng là ở Diamond Bar, John, Yes, Diamond Bar. Nhưng mà anh ta sẽ có nhân viên tới tận you will come to people's house, no problem. Correct. We have to go to their houses to do the estimating, to evaluate everything, to present. Anh ta sẽ có nhân viên đến tận nhà của mọi người để làm cái estimate, làm cái bản thông báo cái thiệt hại là bao nhiêu. Thành ra nếu mà mọi người mặc dù ở xa cứ liên lạc với anh John. Một cái trường hợp anh ta mới kể là có một cái người khách của ảnh bị thiệt hại, bảo hiểm offer 50.000, nhưng mà anh ta đã giúp cái người thân chủ đóng cái hồ sơ lên tới 230.000. Thì bảo hiểm lúc nào nó cũng tìm mọi cách để nó hạ cái giá trị thiệt hại xuống. Thành ra mọi người nên cẩn thận, nếu có sự cố xảy ra cứ liên lạc với anh John. And then I want to add là anh John nói, Billy hỏi là anh có thể giúp cho những người ở tiểu bang khác hay không, thì anh John nói rằng nơi đâu mà cho phép người public insurance adjuster phục vụ thì nơi đó sẽ có public insurance adjuster. Going back to you, John, can you tell the audience how does one contact you? Maybe perhaps your phone number? Absolutely. It's Action Public Adjusters. Our office phone number is 1-888-927-0088. Again, it's 1-888-927-0088. Kính thưa quý vị, đó là số phone của anh John. Nếu mà quý vị nào mà có muốn thắc mắc, interested in knowing a little bit about public insurance adjuster là gì, thì xin quý vị hãy liên lạc cho anh John. Số điện thoại là 1-888-927-0088. 1-888-927-0088. Luật sư Minh. Minh cũng muốn hỏi, thay mặt mọi người, Minh muốn hỏi anh John một cái câu hỏi. John, so how do you get paid? Because that will be the people most concerned. Right. The way we get compensated is just like a percentage off of the whole claim.
People don't have to have money up front for our service. It's like hiring an attorney. We work on percentage base off the claim. It could be 10%, it could be 15%, depending on the claim to what we have to do, the extensive work that we do. And that will be discussed before they sign contract? Yes, that will be all labeled in the contract. Everything will be signed. They will know the percentages, and that comes at the end once the insurance company issues the payment. And that's when we will hold our percentage, and the rest will be given to the client to wish to whatever they want to do with it. And the worst case scenario, there's no recovery. Will they be responsible for any of There your service? would not be responsible for anything where there's not a recovery. With any of the claims we take that we know we are going to be able to do something, and even if there's a denial letter sometimes, we would like to look at the denial letter, because sometimes the insurance company is fast to send a denial letter, but there is coverage. But the client doesn't know the real laws of how to protect themselves. Mọi người thì anh cho anh nói cái vấn đề tiền công của ảnh á, thì mọi người không cần trả trước. Cái tiền công nó dựa vào cái số tiền bồi thường, thì ảnh sẽ liên lạc khi mà mọi người liên lạc ký hợp đồng, thì ảnh sẽ nói rõ là cái số phần trăm bao nhiêu, có thể 10-15%, tùy theo mỗi trường hợp, tùy theo cái hồ sơ. Nếu mà hồ sơ mình không lấy được tiền bồi thường thì ảnh sẽ không có lấy bất cứ cái lệ phí nào khác. Thank you, luật sư Minh. Thank you, John. Xin quý vị đừng dời máy. Chúng tôi sẽ trở lại sau phần thông tin thương mại sau đây để mà nói thêm tới quý vị về public insurance adjuster là gì.